Ở đây á, không biết có ai còn xài cái dòng điện thoại cũ như tôi không hà. Hôm bữa cái điện thoại của tôi nè, nó bị hư cái cục sạc á, tôi tưởng đâu phải bỏ luôn cái em điện thoại này rồi chứ. Ai ngờ á, lướt mạng nè, thấy bán bộ này nè, thế là tôi phải rước về liền. Bộ tôi mua gồm một củ sạc 15W kèm một dây sạc nha, một đầu USB còn một đầu micro. Tôi thấy sạc cũng nhanh nè, ổn định, tương thích với nhiều dòng điện thoại mà đầu micro như tôi, và còn có thể dùng cho nhiều thiết bị gia dụng khác trong nhà nữa. Cực kỳ tiện lợi luôn ý. Bà nào đang cần tìm mua dây sạc cho mấy cái em điện thoại cổ á thì tham khảo bộ này thử nha.